Chào các bạn, lại là Hà đây. Một gia đình ba cha con tan đàn xe nghé vì cùng say mê một cái lò nướng khoai tóc vàng với tâm hồn to bự. Nghĩ sao khi cha già lại đi giành gái với hai thằng con miệng còn hôi sữa. Còn hai thằng nhóc tuổi dậy thì hormone tăng cao nên bạo gan dám chồng ghẹo cô nàng mẹ kế. Hãy cùng Hà đón xem một bộ phim hài lãng mạn. Nino, thằng em út ham chơi đang dê bóng trong đám tang của mẹ mình, một vị khách muốn cậu bé giữ yên lặng và lừa bịp nhóc con rằng mẹ nó còn đang mơ ngủ. Điều này khiến cậu bé bối rối vì biết mẹ mình đã qua đời. Thằng em tìm chỗ mới để vui chơi, nó đi đến phòng của anh cả, Antonio, thằng anh bảo em đi nơi khác. Trong khi đó, cha của họ là Irino, đang cảm ơn sự giúp đỡ của mọi người đã đến giúp đỡ cho gia đình mình. Anh mất vợ, tôi mất chồng, nên tôi hiểu những khó khăn mà anh phải trải qua. Người phụ nữ an ủi người đàn ông quá vợ. Trong phòng tắm, em út Nino đứng trước gương, nhớ về mẹ, buồn vì không ai quan tâm và chơi với cậu. Đột nhiên, anh trai cậu gõ cửa rủ cậu chơi cùng. Thằng út dỗi, gắt lên đầy thèm chơi nữa. Trong khi đó, người cha thông báo với bạn ông rằng ông sẽ đến cửa hàng vải để hoàn tất công việc đang còn dang dở. Cô đảm bảo với anh rằng cô sẽ giúp lo mọi việc khi anh đi vắng. Trước khi rời khỏi nhà, người đàn ông quá vợ chào quan khách và nói với họ rằng dù vợ ông ra đi nhưng ông vẫn còn thương nhớ cô ấy vô cùng. Sau đó, anh gặp Maria, người giúp việc mới của họ và giao cho cô công việc cầu nguyện cho người vợ quá cố của anh. Sau khi đến cửa hàng vải của mình, ông đã kiểm tra cửa hàng và yêu cầu nhân viên tăng tốc vì ông dự định khai trương cơ sở kinh doanh vào sáng thứ Hai. Không còn nơi nào để chơi, thằng em đến gần quan tài mẹ nó ném bóng, rồi vô tình chạm vào một ngọn nến và nó rơi xuống tấm vải nơi người mẹ quá cố của anh đang nằm. Ngay sau đó, các vị khách đã cùng nhau dập lửa và cậu bé nghịch ngợm ấu trĩ được nhanh chóng đưa ra khỏi hiện trường. Tại tang lễ, khi cha xứ cử hành lễ thì thằng út đã tách khỏi nhóm và chơi một mình, khiến Nino phải theo sát thằng em quỷ sứ. Nino nói rằng ba nó để ý người phụ nữ đó, ông từng nói rằng đó là điều đẹp đẽ nhất trên đời mà cha từng thấy. Khi trở về nhà, Nino ngồi cạnh Sarah trên xe và có những cử chỉ không phù hợp. Điều đáng ngạc nhiên là cô ấy không làm gì để ngăn chặn sự sa đọa của cậu thiếu niên. Khi cả gia đình trở về nhà, Maria chào đón họ nồng nhiệt ở cửa. Mọi người ngạc nhiên vì cô đã dọn dẹp nhà cửa và chuẩn bị một bữa tối ngon miệng. Cô dẫn cả nhà đến bàn ăn và nói đùa rằng người mẹ quá cố đã mách bảo cô làm các món mà cả nhà yêu thích. Những ngày sau đó, người giúp việc rất hăng say làm việc. Cô làm mọi việc nhà và chăm sóc từ cha đến con. Khi thằng em bắt đầu làm ướt giường, cô thức dậy vào lúc nửa đêm để giúp cậu bé. Ấn tượng với việc làm tốt của Maria, Irino kể với thợ làm tóc Tino về hoàn cảnh của cô. Sau đó, ông đến thăm mộ người vợ quá cố của mình và cảm ơn bà đã gửi một nữ thần đến giúp đỡ cha con ông. Cha con anh có người khác lo toang rồi, nên em đừng có hiện hồn về mà cha con anh sợ lắm. Trong khi đó, thằng quỷ Nino nhúng củ khoai của mình vào cốc nước ở trường rồi đưa cho giáo viên. Chẳng bao lâu sau, các bạn cùng lớp đã phát hiện ra điều này và bật cười khi giáo viên vô tình ốm phải. Trên đường về nhà, cậu thiếu niên đi dạo với bạn mình, hai đứa cùng sở thích sơ hở cái là review giống Hà và muốn bỏ học và tập trung vào công việc kinh doanh như Izino, cha mình. Tuy nhiên, Nino cũng coi trọng trình độ học vấn và bằng cấp cũng là yếu tố quyết định để bán sản phẩm thành công. Đột nhiên, Maria gọi cậu bé từ ban công. Khi thằng bạn Nino nhìn thấy cô hầu gái mới quyến rũ của họ, anh ấy nhận xét rằng Nino thật may mắn. Đêm đó, Izino và các con trai đang xem review của Hà trong phòng khách. Người giúp việc mải mê khâu vá đến nỗi không nhận ra Nino đang nhìn chằm chằm vào cặp chân dài miên man của mình. Sáng hôm sau, người giúp việc thò tay vào túi tìm thấy một bông hồng rồi vô tình bị gai đâm. Khi thấy cô giúp việc xinh xẻo tắm cho em trai mình, thằng anh tặc lưỡi, ghen tị nói rằng đã tắm cho em rồi thì có mất gì đâu mà không thuận tay tắm luôn cho anh một thể bó tay với mấy bố con nhà này. Tôi mà làm giúp việc nhà này, tôi lấy tiền gấp 3 lần mới hả? Trước khi đến trường, Nino đã tham gia một trận bóng đá với các bạn cùng lớp. Tuy nhiên, khi cố cản phá bóng của đối phương, anh đã rơi vào một mảnh chai vỡ và bị thương ở vùng kín. Trong cơn đau đớn, anh trở về nhà nhờ Maria chăm sóc vết thương cho anh. Ngày hôm sau, Nino tâm sự với thằng bạn về cách đối xử của người giúp việc. Khi nghe điều này, thằng bạn Nino trở nên ghen tị và hỏi liệu Maria có thể chăm sóc cho tao như vậy không? Khi Nino từ chối, bạn của anh đề xuất một thỏa thuận. Tao sẽ cho mày nhìn thoáng qua em gái trong trang phục hở hang, đổi lại mày cho tao nhìn Maria một lần, chốt đi nha mệnh. Không do dự, Nino đồng ý và đi theo thằng bạn Nino đến phòng của Luciana, nơi cánh cửa được mở một cách thuận tiện khi cô ngủ. Đêm đó, thằng anh tỉnh dậy và thấy Maria đang giúp thằng em đi vệ sinh. Trong khoảnh khắc đó, anh bị quyến rũ bởi thân hình tuyệt đẹp của cô, nổi bật bởi chiếc váy ngủ mỏng manh mà cô đang mặc. Có cô giúp việc như này, cả nhà tha hồ no mắt.
Ngày hôm sau, sau khi tan học, Nino mò đến nhà bạn mình để kể lại những gì cậu đã chứng kiến. Khi thằng bạn Nino yêu cầu thêm thông tin, Nino nói rằng sẽ chia sẻ thông tin đó để đổi lấy một khẩu súng ngắn. Sau khi nghe điều này, cậu thiếu niên thề sẽ làm điều đó, chỉ khi Nino cho cậu chui vào váy của Maria. Sáng hôm sau, Maria nói với ông bố hai con rằng con trai ông cảm thấy không khỏe và đau bụng. Khi kiểm tra nhiệt độ của cậu, cô giúp việc biết nó chỉ giả ốm nhưng vẫn muốn để Nino ở nhà để tiện chăm sóc. Cha anh khẳng định con trai mình có sức khỏe tốt và nghĩ nó chỉ giả vờ. Sau khi người cha rời đi, người giúp việc hỏi cậu thiếu niên tại sao cậu lại giả ốm, nhưng cậu không trả lời. Trong khi đọc báo hàng ngày, ông bố nhìn Maria ngon cơm đang lau cửa sổ. Khi cha giả dấu yêu đang tìa gái thì hai thằng con cũng giống cha như lột. Antonio cũng thực hiện những hành động tương tự trong phòng riêng. Khi cô giúp việc mắng thằng lớn vì quá nghịch ngợm thì người cha ngừng nhìn cô gái rồi cũng hùa vô mắng mỏ thằng lớn vì hành vi sai trái của cậu. Họ không hề hay biết, thằng út Nino cũng đang quan sát từ phía sau cánh cửa. Thật là một gia đình thừa hormone rắc rối. Sau đó, Irino bày tỏ sự hối hận với bạn mình vì hành vi không phù hợp, thú nhận rằng anh không thể ngừng nghĩ về cô giúp việc ngon cơm của gia đình. Trong khi đó, Nino lẻn vào phòng Maria và kín đáo ngửi quần áo của cô, bộc lộ sự say mê với cô. Ngày hôm sau, Maria xin nghỉ một ngày. Irino cho rằng cô có ý định dành thời gian với bạn trai, nhưng cô nói rõ rằng cô dự định đi xem phim với dì của mình. Ngay sau đó, người góa vợ tình cờ gặp Sarah, người đang tìm kiếm sự giúp đỡ của anh trong việc sửa chữa tủ quần áo của cô. Cô đề nghị họ gặp nhau vào một buổi chiều để uống nước và xem một số mẫu quần áo. Sáng hôm sau, Maria mỉm cười khi ngửi thấy mùi hoa hồng cô tìm thấy trong phòng mình. Sau đó, khi cô ấy chuẩn bị dọn dẹp thì Antonio gọi cô ấy để thể hiện kỹ năng nâng tạ của mình. Tuy nhiên, cậu bé không thành công và ngã xuống đất. Người giúp việc chạy tới đỡ anh, nhưng cô không biết Nino đang theo dõi họ từ phía sau cánh cửa. Vì vậy, người giúp việc bắt đầu giúp đỡ cậu thiếu niên bị thương trong giờ ăn. Ngày hôm sau, khi Maria đi ngang qua phòng cô nhận thấy Nino đã bỏ một bông hồng vào túi cô và cô mỉm cười. Buổi chiều, khi thằng út đang học bài trong phòng thì tình cờ nghe thấy anh mình đang ép người giúp việc phải có chút đam mê cùng anh. Tiếng ồn buộc anh phải rời khỏi phòng, làm dấy lên cuộc tranh cãi nảy lửa giữa hai anh em. Khi cuộc chiến nổ ra, người giúp việc đã can thiệp và thúc giục hai anh em ngừng đánh nhau. Khi Maria dẫn cậu bé đi, Antonio trêu chọc em trai mình và tiết lộ rằng anh ấy dự định dành chút thời gian ướt át với người giúp việc vào đêm đó. Khi nghe điều này, cậu bé ghen tị nhổ nước bọt vào mặt. Sau trận chiến, Maria đến gần Nino và an ủi cậu bé, giải thích rằng là anh em phải yêu thương chia sẻ, chớ có đánh nhau. Không cần phải tranh giành cô, vì quan tâm đến tất cả mọi người trong nhà. Khi cô tiết lộ rằng cô biết cậu cài hoa hồng lên váy cô, Nino giả vờ rằng nó không liên quan gì đến việc đó. Thằng nhóc đánh trống lãng đổi chủ đề và bảo cô rửa bát. Đêm đó, Antonio và Irino mặc bộ đồ ngủ mới vào phòng và xịt rất nhiều nước hoa lên người. Cả hai đều muốn thu hút Maria. Người con cả đang định rời khỏi phòng thì nhìn thấy bố ở hành lang nên vội trốn. Ông già rón rén đi về phía phòng người giúp việc. Điều họ không biết là Nino đã chứng kiến hành động của họ và nảy ra kế hoạch ngăn chặn cha mình độc chiếm Maria. Để đánh lạc hướng Irino, Nino ném một mảnh thủy tinh vào cửa sổ cửa hàng vải bên dưới phòng ngủ, nơi đặt chuông báo thức. Sự việc bất ngờ này khiến gia đình anh lo lắng, nghi ngờ có kẻ trộm đột nhập. Sáng sớm hôm sau, chủ cửa hàng liên quan đã đến cảnh sát vào cuộc điều tra. Khi thẩm vấn, anh ta xác nhận rằng không mất thứ gì. Cảnh sát thấy lạ là tên trộm chỉ phá cửa sổ chứ không phẩu khóa. Khi cảnh sát hỏi Irino rằng anh có muốn nộp đơn khiếu nại hay không, anh nghĩ nếu vợ anh còn sống thì bọn trộm chết với bà. Nghĩ đến vợ rồi nghĩ về Maria, gà trống hai con thổn thức trong đêm cô đơn. Ông dự định kết hôn với một người phụ nữ khác. Ngay sau đó, Irino gọi cho Maria và muốn nói chuyện riêng với cô ấy. Tuy nhiên, người giúp việc vẫn im lặng và thông báo rằng Nino đang học trong phòng. Khi nghe điều này, người cha đã hướng dẫn con trai út nhờ một nhân viên giao ít vải cho Sarah. Cậu bé ban đầu từ chối, nhưng sau khi thấy sự tức giận của cha mình, cuối cùng cậu cũng đồng ý làm theo. Khi Nino đi giao vải nó bất ngờ gặp thằng bạn trong khu chung cư. Tận dụng cơ hội, anh nghĩ ra một kế hoạch xảo quyệt nhằm phá vỡ khoảnh khắc thân mật của cha mình với cô hầu gái. Hướng dẫn bạn đợi ở nhà mình, Nino đi đến căn hộ của Sarah rồi phải tiêu nghỉu quay về. Ngày hôm sau, cha già dấu yêu tuyên bố cưới vợ và sẽ đưa vợ tương lai về nhà mẹ anh, nơi họ được chào đón nồng nhiệt bởi người giúp việc Adil. Khi đang trên đường đến thăm bà của mình, thằng em bốc đồng lao vào vườn, khiến Maria phải đuổi theo. Khi nhìn thấy bà nội, thằng cháu nhào vô hôn bà. Liếc mắt một cái, bà nhận thấy khuôn mặt tái nhợt của cháu trai và nghĩ rằng cháu mình bị ốm. Maria quay lại và nói rằng cô mất dấu Nino.
Khi bà nội nhầm vợ chưa cưới của thằng con là người giúp việc của gia đình, Irino chưa kịp thanh minh và giới thiệu vợ chưa cưới với mẹ mình thì con dâu tương lai đã bị điều ngay vào bếp để lo nấu cỗ. Sau đó, bà cụ nhờ con trai và cháu trai khiêng ghế về nhà ăn trưa. Khi con trai thắc mắc sao mẹ mình không dùng xe lăn, mẹ anh khẳng định bà không bị liệt. Cuối cùng khi Maria tìm thấy Nino, cô đã yêu cầu anh hôn bà. Cậu bé đồng ý nhưng nói thêm rằng cậu sẽ bịt mũi khi làm như vậy vì cậu thấy mùi của bà già khó chịu. Sau bữa trưa, Nino tình cờ nghe được cha và bà thảo luận về Maria. Bà lão không đồng tình với ý định cưới cô hầu gái của con trai mình. Nghe vậy, Irino tức giận và cảm thấy mẹ anh đã không tôn trọng mong muốn của anh. Đêm đó, thằng anh cố gắng nghĩ ra kế hoạch khiến mọi người chống lại Maria. Anh ta đánh thức thằng em và nói dối rằng đã mơ về người mẹ quá cố của họ. Sau đó, anh động viên em út khóc thật to và gọi điện cho mẹ. Khi nghe thấy có người đến gần, thiếu niên quay lại giường và giả vờ ngủ. Khi mọi người đến nơi, kể cả Maria, cậu bé vẫn tiếp tục khóc. Mẹ kế của anh cố gắng an ủi anh nhưng thằng em đã đẩy cô ra và nói rằng anh không thích bà. Bà nội nhìn phản ứng của cháu trai mà không đồng ý. Sau khi mọi người rời đi, Maria đến gần Nino và biết rằng nó có liên quan đến những gì đã xảy ra. Thay vào đó thằng nhóc danh mãnh chỉ mỉm cười với cô. Sau khi trở về nhà, mẹ kế bắt đầu thu dọn đồ đạc, thằng bé hỏi cô tại sao lại rời đi. Maria tiết lộ rằng cô biết anh chính là người đã phá cửa sổ và xúi giục anh em chống lại cô. Cô giận dữ đảm bảo với anh rằng cô sẽ không thấy chỗ mẹ họ, anh đừng lo. Khi thanh niên cầu xin cô đừng bỏ đi, Maria hỏi anh muốn gì ở cô. Tuy nhiên, anh ấy đã nói rõ rằng anh ấy không muốn gì cả. Kết quả là người phụ nữ đã thay đổi quyết định và ở lại. Cuối ngày hôm đó, khi bố và anh trai đang xem TV, Nino đã chạm vào chân người phụ nữ một cách không thích hợp, khiến cô phải đắp chăn lại. Ngày hôm sau, Maria chất vấn cậu thiếu niên về hành vi của cậu đêm hôm trước. Tuy nhiên, anh chỉ giả vờ như không biết cô đang nói về điều gì. Đột nhiên, anh hỏi cô những điều kỳ lạ, chẳng hạn như về chiếc áo lót của cô. Đêm đó, thiếu niên đánh thức em mình nhưng cậu bé chỉ bảo anh rời đi. Ngay trước khi tắt đèn, cậu bé hét lên, mẹ ơi! Khiến mọi người tin rằng linh hồn của mẹ cậu đang ở trong nhà. Sáng hôm sau, Nino kiểm tra người giúp việc và phát hiện cô không mặc áo ngực như anh đã khuyên. Kỳ lạ thay, sau đó anh ta lại ra lệnh cho cô bỏ áo xuống. Người phụ nữ sau khi nghe điều này đã rất tức giận và nhất quyết yêu cầu anh ta dừng những yêu cầu vô lý của mình lại. Cuối ngày hôm đó, cậu thiếu niên yêu cầu Maria leo lên thang và lấy một cuốn sách từ giá sách, nói rằng nếu làm như vậy sẽ khiến cậu chóng mặt. Nhận ra ý đồ giam ô của anh, cô vẫn làm theo nhưng lại ném cuốn sách vào người anh khiến thiếu niên lùi lại một bước. Đêm đó, Nino tiếp tục hét lên, mẹ ơi! Irino tức giận tìm kiếm sự giúp đỡ từ cha xứ. Sáng hôm sau, vị linh mục ăn tối với người chủ cửa hàng và các con trai của ông. Irino nói rằng ông muốn cưới Maria. Hai con ông đều ủng hộ quyết định của cha mình, trong khi Nino cởi xìn liếp của người phụ nữ dưới gầm bàn một cách không thích hợp. Khi cậu thiếu niên làm như vậy, cậu nói với vị linh mục rằng cậu sẽ chỉ đồng ý kết hôn nếu cậu không nhìn thấy linh hồn của mẹ về tìm mình nữa. Sau khi Nino học xong vào ngày hôm sau, Irino mời cậu con trai út đi ăn tối và hứa sẽ mua cho cậu một chiếc xe máy mà cậu đã mong muốn từ khi còn nhỏ. Tuy nhiên, cậu thiếu niên thừa nhận mình không muốn điều đó nữa. Tối hôm đó, Nino đến phòng Maria. Anh ta hành động rất kỳ lạ, đi lại và nhìn chằm chằm vào cô. Hành động này khiến người phụ nữ sợ hãi và bật khóc. Sáng hôm sau, Irino cảm thấy nhẹ nhõm vì đêm hôm trước mọi chuyện đã yên tĩnh, điều đó có nghĩa là tinh thần của người vợ quá cố của ông đã bình tĩnh lại. Anh đề nghị nói chuyện với cha xứ một lần nữa để thúc đẩy lễ cưới của ông với Maria. Người phụ nữ yêu cầu anh đợi vì biết rằng Nino vẫn chưa đồng ý. Ngày hôm sau, khi Maria đang dọn phòng cho con trai út, anh ta vò nát tờ giấy ném cho cô, buộc cô phải nhặt lên. Anh lặp lại chuyển động đó, mỗi lần mạnh hơn, khiến cô bối rối và tự hỏi chính xác anh muốn gì ở cô. Khi cô hỏi anh có muốn nhìn thấy cô cởi quần áo không, anh gật đầu và bắt cô hứa rằng cô sẽ đáp ứng điều ước của anh. Sáng hôm sau, Nino báo thằng bạn mọi việc đã thành công. Chàng trai đến gặp vợ tương lai của cha mình và yêu cầu cô thực hiện lời hứa. Sau đó anh ta mời bạn mình xem người phụ nữ cởi quần áo từ cửa sổ phía trên căn phòng. Khi Maria nhận ra Nino không ở một mình, cô ấy cảm thấy bất an nhưng vẫn tiếp tục hỏi. Đột nhiên, cậu bé ngắt lời bạn mình và đuổi anh ta đi. Đêm đó, người phụ nữ chất vấn thằng nhóc vì cậu bé mang theo một người bạn, điều này không đúng với thỏa thuận của họ. Khi anh buộc tội cô thích được cả hai người nhìn, cô trả lời rằng cậu bé chắc chắn phải dẫn theo ai đó vì anh quá nhút nhát để nhìn cô một mình. Anh tức giận rút khẩu súng lục từ ngăn kéo ra và chĩa vào cô. Khi xem TV tối hôm đó, cậu thiếu niên nhận thấy Maria và Irino nhìn nhau tình cảm, khiến cậu cảm thấy khó chịu. Sau đó anh ấy rời khỏi phòng và nói rằng anh ấy cảm thấy buồn ngủ. Khi người giúp việc bước vào phòng thì thấy Nino đang đợi.
Anh đặt câu hỏi về những ánh nhìn lãng mạn mà hai người lớn nhìn nhau. Khi mẹ kế của anh đe dọa sẽ nói với cha anh về việc anh đột nhập, cậu thiếu niên đã tống tiền bà, nói với cô rằng ông sẽ tiết lộ rằng bà cho phép anh nhìn cô cởi quần áo. Đột nhiên, Irino gõ cửa và yêu cầu cô khóa lại. Trong khi cô đang nói chuyện với chồng tương lai, Nino bắt đầu chạm vào cô một cách không thích hợp. Sau khi ông già chúc ngủ ngon rồi rời đi, Nino tinh tế hướng dẫn cô những việc cần làm vào ngày hôm sau. Sáng hôm sau, Nino theo dõi Maria, đảm bảo cô làm theo chỉ dẫn của anh. Trong khi rót cà phê cho Irino, cô cố gắng quyến rũ anh ta. Khi ông già đẩy cô lên giường, người phụ nữ đã tát ông, buộc ông phải xin lỗi. Sau sự việc, Maria rời khỏi phòng và đổ lỗi cho Nino về những chuyện đã xảy ra. Irino sau đó đi vào bếp và nói với người giúp việc rằng anh ta định nhờ cha xứ nói chuyện với mẹ anh ta để cuối cùng họ có thể kết hôn. Đêm giông bão đó, Maria nhận được cuộc gọi từ chồng sắp cưới thông báo rằng mẹ cô đã chấp thuận cuộc hôn nhân của họ. Sau khi cuộc gọi kết thúc, cô nói với các con trai của Irino rằng cha chúng sẽ không trở về nhà mà sẽ qua đêm với bà. Sau khi biết chuyện, Antonio nhân cơ hội đi chơi cùng bạn bè khi bố đi vắng. Sau khi đặt thằng em lên giường, Maria bắt đầu khâu vá nhưng nhận thấy Nino không nói chuyện với cô. Cô đối mặt với anh nếu anh không đồng ý với việc cô kết hôn với cha cô, nhưng anh ám chỉ rằng anh không quan tâm. Khi cô chỉ ra rằng họ nên dừng việc đang làm sau khi cô kết hôn, chàng thiếu niên tỏ ra thất vọng và giả vờ như không hiểu ý cô. Mất điện đột ngột khiến Maria sợ hãi vì sợ bóng tối. Đột nhiên, một ánh đèn pin xuất hiện khiến cô càng sợ hãi hơn. Vài giây sau, cô nghe thấy giọng Nino ra lệnh cho cô cởi quần áo. Cô đã làm như vậy nhưng lại đe dọa cậu thiếu niên rằng cô sẽ truy lùng cậu. Người phụ nữ ném bông gòn vào người thiếu niên rồi bỏ chạy. Hai đứa rượt đuổi nhau kịch liệt. Maria giật lấy chiếc đèn pin từ tay thằng nhóc. Dọi đèn vào mắt nó khiến nó bị choáng rồi đưa nó trở lại nơi nhồi bông, ép mình đến gần cậu bé, bắt nó chấp nhận cô là mẹ. Ngày hôm sau, Irino và cha xứ trở về nhà và nói với hai anh em rằng cuối cùng bà của họ đã chấp thuận. Vị linh mục yêu cầu ban phước cho hai đứa trẻ rằng mẹ nó chấp nhận cho cha nó lấy người khác. Sau khi nhận được sự đồng tình của mọi người, Maria và Irino cuối cùng đã kết hôn. Sau buổi lễ, ông lão nhờ Sarah chăm sóc con trai ông trong khi ông và vợ mới đi hưởng tuần trăng mật. Sau đó anh ấy hướng dẫn Antonio hôn người mẹ mới của họ. Khi đến lượt Nino, anh chúc mừng người phụ nữ, cuối cùng gọi cô là mẹ anh và hôn lên má cô. Thật là một gia đình bá đạo vô cùng rắc rối. Cũng may cuối cùng cũng có kết đẹp, happy ending nha cả nhà. Cảm ơn các bạn đã xem phim. Mến chào tạm biệt các bạn. Nhớ like, share và đăng ký để ủng hộ cho kênh của mình nhé các tình yêu.